Mấy anh thích Jackie ngay ngày đầu tiên là vì điều gì? Đẹp dai ạ. Không có cái gì là tự nhiên cả. Là từ trước đến giờ em và chồng em lúc nào cũng cùng giải thích không nổi. Tức là em ăn được là chồng em ăn được, em không ăn được thì là chồng em cũng vẫn ăn được, thì là chồng em cũng vẫn ăn được, thì là chồng em cũng vẫn ăn được. SOS này là cookie nhá. SOS sao lại là cookie anh nhỉ? Giận nhau không nói thì làm một gia đình hạnh phúc. Xin chào mừng mọi người đã đến với bữa ăn kỳ diệu của Coca-Cola, một chương trình hoàn toàn mới mà Dustin rất là vui vì được làm người đồng hành xuyên suốt. Và trong chương trình này, Dustin sẽ đến gõ cửa các gia đình để mà xin tham gia vào bữa ăn của họ. Dustin hy vọng rằng với Coca-Cola mình sẽ cùng mang đến những điều kỳ diệu trong bữa ăn của các gia đình thông qua những câu chuyện, những trải nghiệm mới để kết nối các thành viên trong gia đình. Và trong tập đầu tiên này, chúng ta sẽ cùng đến với một gia đình rất là trẻ, một cặp đôi vừa mới sinh con đầu lòng. Mọi người có đoán được đó là ai không? Đúng rồi, đó chính là cặp đôi Jackie và Mai Anh. Hãy cùng theo chân Dustin và Coca-Cola để xem là bữa ăn của họ sẽ diễn ra những câu chuyện gì nhé. Let's go! Hello anh, hello! Yeah. Sướng tê nhỉ? Yeah! Oh, hôm nay em đi đâu đó? Em đi mua nước. Biết anh đến nên em đi mua nước. Không thể thiếu Coca-Cola trong bữa ăn của mình đúng không? Yes. Anh cũng có quà cho em và Mai Anh đây. Quay. Lát nữa lên mở nha. Nhưng mà trước khi mà mình lên nhà, anh có một thử thách. Em có thể đoán được ý nghĩa của cái chuỗi emoji. Đây là một cái chuỗi emoji mà được lựa chọn từ một cái thử thách của khán giả trên fanpage của Coca-Cola. Để xem em có đoán được không? Đây chính là chủ đề của tập này. Đây là cấm nói gia đình trong bữa ăn à? Em thấy có hình cấm này, nhưng mà chắc Chưa là chính xác. chắc là không Gần phải đúng nhỉ? đấy, 90%. Những câu chuyện ít khi được chia sẻ trong bữa ăn gia đình. Hợp lý không? Hợp lý. Đó sẽ là chủ đề mà chúng ta sẽ bàn luận ngày hôm nay. Yes. Nhưng mà anh muốn biết hôm nay mình ăn cái gì? Thế thì bây giờ lên nhà em đi. Ok. Yes. Đi. Let's go. Xin mời anh ơi. Bé ơi. Hello. Có xin vào nhà ăn ké không ạ? Bây giờ mà em nấu cơm rồi mà không vào thì ai ăn ạ? Mới ai? Xin mời. Wow. Cảm ơn Jackie và Mai Anh đã mời anh đến ăn bữa ăn rất là đạm bạc của gia đình mình. Vâng, không biết có hợp khẩu vị với anh không, nhưng mà nếu mà không ngon thì anh vẫn cố ăn. Nếu mà không ngon thì anh vẫn sẽ ăn, em đừng lo. Không sao nha. Anh nhìn em là biết là từ hồi giờ em từ khi em lấy vợ đến giờ là em đã Lên cân. em đã lên được 7 cân. Nhưng mà đấy là tùy người thôi anh ạ, không phải là ai cũng hợp khẩu vị em nấu đâu. Thế hả? Vâng, Thế em nói trước để nhỡ chẳng may mà đồ ăn có ngon, không có dở thì anh cũng sẽ không chê. Đây là một món quà nhỏ dành cho gia đình Jackie và Mai Anh. Mọi người có thể mở ra. Wow, Có thể miêu tả cho mọi người biết không? dễ thương Em nên quá. mấy con ra để thấy không nhỉ? Anh Dustin tặng cho cookie chứ không phải tặng cho không phải tặng cho bố mẹ. Xin mời cả nhà. Hai bạn thường là ở nhà nấu nhiều hơn hay là đi ăn tiệm nhiều hơn? Cái hồi mà quen nhau là cũng dịch ấy anh ạ. Cho nên là bọn em toàn ở nhà. Cái hồi mà bị lockdown ấy là bọn em không có thể đi đâu được. Dịch mà. Ở trong nhà ai là người Em đầu là bếp đầu chính? bếp chính ạ. Chính vì vậy mà Jackie lên 7 kg là vì em à? Vâng, tại vì là chồng em có bao giờ tự nấu đâu ạ. Thỉnh thoảng lắm, ví dụ như là em đi tiêm vaccine thì là chồng em ở nhà sẽ chỉ làm đúng 2 món. Một là rau luộc xong rồi hoặc là xào thịt lên. Tức là em đi tiêm xong rồi về là ăn đúng 2 món đấy thôi. Vâng, nhưng mà lúc nào mà ăn cơm là cũng đòi là phải mấy món liền. Nó xin tò mò là hai bạn ăn cơm với nhau. Tất nhiên đó là ở trong Nam nha, gia đình của Dustin là người Nam á, không có bắt buộc là bữa cơm phải ngồi cùng với nhau từ nhỏ luôn. Đấy ạ. Hai bạn có một cái thỏa thuận là trong bữa cơm làm gì làm tới đúng giờ cơm là phải ngồi cùng với nhau không? Hay là nếu có việc thì ai ăn thì ăn? Không, bọn em không có thỏa thuận gì cả, nhưng mà thường ấy là hai đứa em lúc nào ăn cơm cũng là sẽ ăn cùng nhau luôn.
hoặc là bọn em làm thì cũng sẽ đợi người kia để ăn cùng nhau. Vâng. Nhưng mà thời gian gần đây ấy, thì kiểu là bọn em bận trông con ấy, mà nhà có mỗi 2 đứa, một người ăn còn một người sẽ phải vào để trông cho nó ngủ, thì cái thời gian đấy là bọn em không được ăn cùng nhau. Chúng ta sẽ có một cái thỏa thuận như thế này nhé. Trong bữa ăn này, Dustin có mặt ở đây trong gia đình Jaeky và Mai Anh. Mình muốn được lắng nghe những câu chuyện mà Jaeky và Mai Anh chưa có cơ hội để chia sẻ cùng nhau khi mình là một gia đình. Tại vì lúc mình yêu nhau thì chắc chắn là mình có đủ thứ điều để nói trên đời rồi. Nhưng lúc mà các bạn có con, các bạn có những cái áp lực riêng rồi, liệu có những điều gì mà mình quên nói, chưa kịp nói? Có những cái suy nghĩ trong đầu mà nhiều khi mình chỉ nghĩ mình không dám nói ra. Em nghĩ là có đấy. Có không? Ví dụ Có như chứ ạ. ví dụ như bản thân em thì khi mà lấy vợ có gia đình rồi thì lúc đấy cái thời gian dành cho mình nó sẽ không còn nhiều nữa. Ví dụ như là khi mà em đi làm về chẳng hạn thì em sẽ ít khi chia sẻ với vợ em về những cái vấn đề tiêu cực ở tại nơi làm. Bởi vì là em thấy là những cái năng lượng đấy thì em không muốn để cho những người xung quanh em phải cảm nhận nó. Cho nên là đôi khi mà vợ em thấy em lầm lì lì, thế vợ em hỏi bảo là sao thế, có chuyện gì, anh không giấu em được đâu, cái này thế kia. Thế xong em ngồi một lúc thì xong cuối cùng cứ hỏi xong em chỉ nói qua thôi, nhưng mà xong rồi em cũng hiểu. Thì theo em thấy thì trong bữa cơm thì thường có rất nhiều câu chuyện mà mình không thể chia sẻ với nhau, nhất là về công việc. Ông vậy, mấy anh thích Jaeky ngay ngày đầu tiên là vì điều gì? Đẹp dai ạ. Mày dặn được không? Ấn tượng của em từ lúc đầu đến bây giờ nó vẫn không thay đổi. Là tất cả những suy nghĩ của chồng em luôn luôn hướng đến em đầu tiên. Và dù là cái ý muốn đó của em đôi khi đúng hay sai không quan trọng, đúng không? Vâng, đúng rồi. Như vậy có gọi là một cách để chinh phục không? Thế bây giờ hai bạn có còn chinh phục nhau kiểu ấy không? Chắc chắn là có. Thật ra là như mọi người hay nói là trong lúc yêu thì người đàn ông hay tìm mọi cách để chinh phục người phụ nữ, người con gái của mình. Nhưng mà em nghĩ là không hẳn là thế. Mà đối với em thì cái sự chinh phục là cái lúc mà sau khi yêu xong mà lấy nhau thì đấy mới gọi là sự chinh phục. À thế à? Và quãng thời gian đấy mới gọi là đúng nghĩa là chinh phục. Có lý. Tại vì lúc mà lấy nhau rồi mới lòi ra nhiều tính xấu anh ạ. Lúc đó mới là thử thách đúng không? Còn lúc yêu thì nói chung là vẫn có thời gian ở nhà này nhà kia thì cũng chưa lòi ra đâu. Có điều gì mà Mai Anh cũng phải ngược lại phải chinh phục trái tim Jaeky không? Không, em thì em chưa bao giờ nghĩ là em phải chinh phục chồng em hay em phải giữ chân chồng em. Tại vì là em nghĩ là nếu như mà người ta không muốn ấy thì dù mình có làm gì chăng nữa thì người ta cũng sẽ không ở bên mình đâu. Người ta sẽ ở bên mình nếu như mình là đúng là bản thân mình. Và chồng em từ lúc mà quen em đến giờ là lúc nào chồng em cũng kiểu yêu em mà thương em, đúng là bởi vì tính cách em như vậy và con người em như vậy. Ví dụ như là chồng em đi ra ngoài, chồng em có đi quay, đi diễn, đi nhậu, đi các thứ, em không bao giờ phải nghĩ là tại sao chồng em về muộn hay là chồng em đi với ai hay là như thế nào đấy. Em không bao giờ phải quan tâm đến những người vấn đề đấy, bởi vì là em luôn tin tưởng chồng em một cách tuyệt đối luôn đấy. Cái người mà em khi mà em đã yêu, em đã thương ấy, đôi khi em sẽ để ý hơi quá tí đấy. Vâng, cho nên là nhiều lúc cũng hơi bị bực anh ạ. Để ý hơi quá cho nên là có những lúc mà chồng em dỗ em một cách vô cớ. Đấy là trao gửi yêu thương. Dỗ là một cách trao đổi yêu thương. Đấy là những lúc mà chồng em kiểu bị vô lý anh ạ. Mà xong rồi em nói lại còn bảo thủ cơ. Còn bảo là không có cái gì là tự nhiên hết. Nhưng sau khi bình tĩnh lại, có ngồi lại nói với nhau là này, hồi nãy như vậy dỗi là không được, tại sao anh dỗi? Có không? Thì đấy em mới nói là sáng hôm nay em mới hỏi đấy. Vâng. Xong rồi vẫn cố cãi là không có cái gì là tự nhiên hết. Nhưng mà vấn đề là từ lúc sinh con ra xong rồi phải chăm con thì chồng em mới kiểu hay dỗi vô cớ như thế. Chứ còn trước đây là không có đâu. Bởi vì đây là lần đầu tiên làm bố mà. Vâng, đấy. Em cũng là lần đầu tiên làm mẹ. Vâng. Thì cho nên là hôm qua mà lúc mà chồng em dỗi thì nói chung em cũng biết là dỗi rồi đấy, nhưng mà em vẫn bình thường. Bình thường, nhưng mà phải nói, sau khi xong phải nói đúng không? Chứ không im lặng. Vâng, không, nhưng mà ý là em không nói luôn lúc đấy. Mà em sẽ nói vào lúc khác, lúc mà vui vẻ hơn. Ok, vậy thì bây giờ Jaeky hồi nãy nói là đây mới là thời điểm mình phải chinh phục Mai Anh. Anh thấy lạ nha, anh thấy cũng là một cái concept cũng khá là hay. Người ta cứ nghĩ là chinh phục tới lúc mà cưới nhau rồi là hết. Nhưng không, vậy thì em có những cái gì mà chinh phục được nhau em có thể chia sẻ là
Mánh khóe của em là gì? Em không biết như nào đâu, nhưng mà đối với em thì không thích mỗi khi mà nhìn mặt vợ em buồn hay là vợ em suy nghĩ gì đấy. Em không thích cảm giác đấy, hay là em cũng không thích cái không khí trong nhà nó. Vợ em có hay buồn không? Có chứ ạ. Thi thoảng vẫn sẽ buồn, bởi vì là Buồn là vì em hay là vì chuyện vớ vẩn xung quanh? hầu như buồn tại vì em này à. Dạ. Buồn tại vì em, bởi vì kiểu em cũng đôi lúc em kiểu em hâm ấy. Thì đâu có ai hoàn hảo đâu. Có khi nào đó là cái điểm mà thực sự Mai Anh thích em thôi chứ không phải là buồn. Mai Anh nghĩ sao nào? Không, tức là em buồn là bởi vì tự nhiên dỗi nhau, xong rồi tự nhiên thế này thế kia. Còn ngày trước ấy thì là bọn em nói với nhau là bọn em sẽ không bao giờ im lặng, kể cả Đúng. cãi nhau cũng không bao giờ im lặng. Đúng. Thế nhưng mà gần đây này, chồng em sẽ im lặng, xong rồi chồng em kiểu mặt hầm hầm ra ngoài làm kiểu chưa Bây bao giờ giờ. những lúc mà đang cả hai đang đều căng thẳng mà nói ra thì chỉ có cãi nhau thôi. Có phải là lúc đó không có một ai khơi câu chuyện ra để nói không? Cả hai đứa em đều là xử nữ anh ạ. Cho nên là bọn em sẽ im lặng đến khi nào mà người kia bắt tín hiệu trước hoặc là như thế nào đấy. Chứ bọn em sẽ không bao giờ kiểu ý là muốn làm lành trước. Đấy là em, còn chồng em thì là người luôn làm lành trước và em không nói. Nhưng mà anh không biết đâu, mới gần đây này là hai vợ chồng em cãi nhau mà 4 ngày không nói chuyện với nhau. Ở chung một nhà nhưng không Là- nói chuyện. Vâng, là lần đầu tiên trong cuộc đời. Là trước đấy bọn em mà có dỗi nhau thì chỉ cùng lắm là 2 tiếng thôi là sẽ bình thường lại. Còn hôm đấy là chồng em im lặng luôn, không nói gì. Và em cũng im lặng, không nói gì. Cùng chăm con, cũng ăn cơm cũng cùng với mọi người nhưng mà không nói gì với nhau hết. Có đi ra thay quần áo, đi vào cầm đồ này kia các thứ là cũng không động đến nhau. Mà Nghĩa kiểu nhìn cái mặt ghét. Thế nên là em mới nói là đôi khi là có thời gian lấy nhau rồi mới là có thời gian chinh phục. Đúng. Chinh phục là chinh phục có cả chinh phục vợ này, chinh phục bản thân mình này, chinh phục những cái điều mà cả hai cùng đặt ra. Đồng ý. Đấy là những cái quãng thời gian chinh phục. Nói chung là nó có rất nhiều thứ để cùng nhau để làm cái điều đấy. Rồi. Tại em uống nhiều quá. Hai bạn thường hay nấu những món gì? em hay nấu ăn theo sở thích của chồng em. Chồng em siêu thích ăn sườn, chắc là các món liên quan đến sườn. Canh sườn chua, rồi là sườn xào chua ngọt, hoặc là sườn Sườn xấu, ừ. canh sườn xấu. Mai Anh nấu có ngon không? Chồng em bảo là chồng em ăn được. Nhưng mà bố em thì bố em chưa ăn đồ em nấu bao giờ. Nhưng mà bố em bảo khẳng định là con này nấu không ngon. Cái ngon của một món ăn nó nằm ở Tinh thần. ai nấu. Đúng. Đúng không? Đúng. Đây là cái đường ngắn nhất đi vào trái tim của một người. Đó là đường dạ dày. Yeah. Chúc mừng cả hai bạn. Và vẫn còn nhiều thử thách phía trước. Nhưng mình thấy là đây mới là lúc mà chúng ta bắt đầu chinh phục người kia, đúng không? Nào, bây giờ chúng ta sẽ có một thử thách dành cho Jackie và Mai Anh. Đơn giản thôi, thử thách này chỉ là bạn hiểu nhau bao nhiêu. Thông thường thì mình dùng ngôn ngữ lời nói, nhưng hôm nay mình dùng emoji để gửi một thông điệp từ vũ trụ đến người kia. Thế thì anh lại không biết rồi. Thế à? Là chồng em chỉ nhìn mặt em không thôi, chồng em cũng đoán được em chuẩn bị nói gì ấy. Thế hả? Thế hai bạn cũng khá là hiểu nhau đấy. Nhưng Anh thử. anh Anh muốn kiểm chứng không? muốn kiểm chứng. Bây giờ mỗi người hãy nghĩ trong đầu một cái câu mà mình sẽ nói với người ấy. Thì em sẽ dùng những cái emoji trong cái sub emoji này làm thành một thông điệp. Và Jackie, đúng rồi, phải giải đáp thông điệp đó. Ai bắt đầu trước? Em đi. Em bắt đầu trước. Bạn hiểu nhau bao nhiêu? Không này là cuốn cháy nhà. Xong rồi mai mốt toàn nói chuyện với nhau bằng emoji. Nào, có mấy miếng? Ui dồi ôi, đoán được mới là giỏi đấy. Có thể là nhìn mặt em thì dễ nhưng mà đoán Em có thể này giơ lên khó. cho mọi người thấy không? Đây, như này. Rồi. Nghĩa là bố không được nói to, khóa miệng lại thì gia đình sẽ vui à?
Thì gia đình sẽ vui. Thì gia đình sẽ vui. Khá là dễ thương. Như bình thường là anh nhìn mặt em là anh có thể đoán được. Nhưng mà tại sao anh nhìn mấy cái này anh lại không hiểu? Đây có mỗi một người đàn ông. Đây không phải là bố nói to. Cho anh đoán thử được không? Được. Cái hình này là nói, cái chữ X thì là cái gì đó là cấm hoặc là Không. không. Còn cái này là khóa miệng lại. À, là im lặng. Im lặng. Là im lặng. Không nói thì khóa. Không nói thì khóa. Thì cho nhốt ở nhà. Thì cho nhốt ở nhà. Thì cho nhốt ở nhà. Bình thường mà vợ em nói là chỉ có mỗi mình em dịch được thôi đấy. Đúng là thế. Đúng là như bình thường là Em cho một cái hint đi. Một hint của một cái thôi. vừa nãy em cũng nói đến cái chuyện này rồi đấy. À, đây là Mà câu này có nghĩa đúng không? có nghĩa không này? Gần ra rồi đấy. Xin đừng lặng im à? Nó là một câu, ý là anh phải dịch nó ra từng cái một chứ. Đây là nói to à? Quát mắng à? Là cãi nhau. Quát mắng, cãi nhau. Cãi nhau. X này là không. Giận nhau mà không nói. Giận nhau không nói. Giận nhau không nói. Thế còn cái này? Giận nhau không nói thì làm một gia đình hạnh phúc. What? Gia đình hạnh phúc. Gia đình hạnh phúc. Tình cuối cùng nhưng Man giải đáp nào. Thì lúc đấy em cũng không nhớ là tại sao em lại chọn cái này nữa. Tại sao em lại chọn cái này nữa? Ok. Cho em chọn lại đi. Cho em chọn. Cãi nhau mà không nói thì làm trái tim đau. Không phải, ý là không được im lặng xong rồi đi ra chỗ khác, đi ra khỏi nhà ấy, kiểu Vậy phải có thêm một cái icon nào đi ra khỏi vâng, nhà. nhưng mà ở trong này không có nên là em để cái này, nhưng mà em nghĩ là chồng em hiểu mà chồng em không hiểu. Chồng em hiểu mà chồng em không hiểu. Đồng ý. Bây giờ đến Jackie. Ok. Trái tim, cái nhẫn, SOS. Đang yêu xong rồi cưới nhau xong rồi cần cầu cứu. Cầu cứu. Cầu cứu gia đình. Yêu xong rồi cưới, xong rồi cứu. gì? Thế SOS là gì? Thế SOS là gì? SOS á. Em chỉ biết nó là cầu cứu thôi. Khẩn cấp. Ôi. Em biết rồi, ý là yêu xong rồi cưới xong rồi cưới khẩn cấp. Khẩn cấp về chung một nhà. Ủa rồi cái nụ hôn. Thì là thì không chỉ là hôn thôi chứ là gì. Yêu nhau này, cầu hôn này, xong rồi SOS này là cookie nhá, xong rồi về nhà nhá. Hả? SOS sao lại là cookie anh nhỉ? Anh thấy chưa? Anh đã bảo là Cưới nhau xong có em bé xong về nhà, xong rồi kết thúc bằng một nụ hôn yêu. không, em thấy anh khó hiểu lắm. Cái gia đình này khó hiểu quá. Em không hiểu tại sao đáng ra em dịch như thế kia là nó hợp lý rồi ấy. Anh tự nhiên anh lại bảo này không phải là cookie. Lấy yêu nhau nhá, lấy nhau nhá, xong rồi có em bé, xong rồi về chung một nhà đúng không? Đúng chưa? Nhưng mà đây không phải là có em bé, hình khác. Thì SOS thì lúc đấy SOS Là phải cưới khẩn cấp. Ok, mặc dù câu chuyện này cô không có hiểu gì lắm, nhưng mà mình ghi nhận sự cố gắng và sự dễ thương của hai bạn. Ok, cùng ly nào rất là vui vì
Hôm nay hai bạn đã mời Dustin đến ăn. Anh thích cái món sườn chua ngọt này nè. Người Bắc mình làm có khác với lại miền Nam như thế nào không em? Thì như bình thường là em pha nước mắm. Em pha nước mắm này, em làm mấy cái gia vị xong rồi em băm tỏi. Có đường không? Cho vào. Có ạ. Có đường, có Tụi em- bột nêm, Ừ. có nước mắm, có một ít dầu hào. Ừ. Xong rồi em trộn lên. Xong em vắt một ít nước cốt chanh vào. Xong rồi em xong rồi thì em đập tỏi cho vào, xong ngoái đều lên. Em cho một ít nước nguội nữa, nước đun sôi để nguội nữa, cho nó vừa, kiểu mình nêm nếm vừa vừa thôi. Ừ. Món sườn om sấu cũng ngon. Món Bắc thì Dustin thích ăn, Dustin rất thích ăn đồ Bắc. Ăn đồ Bắc dễ ăn mà. Ừ. Thì thật ra nhá, là từ trước đến giờ em và chồng em lúc nào cũng cùng sở thích ăn uống ấy. Ừ. Là ăn cái gì cũng, tức là em ăn được là chồng em ăn được, em không ăn được thì là chồng em cũng vẫn ăn được, thì là chồng em cũng vẫn ăn được, thì là chồng em cũng vẫn ăn được. Có bị có nghĩa là không ăn rau hay là không ăn hành hay là không ăn cái gì không? Thì đấy em bảo đấy, là chỉ có là em không ăn được thôi, chứ còn chồng em cái gì cũng ăn được. Cho nên là em không ăn được cái gì thì là chồng em sẽ ăn cho em. Dễ nuôi. Nên là ăn cơm này nào uống coca hết. Vừa ăn vừa uống coca thì nó là một cái cảm giác không thể nào tả được, là bởi vì nó đếm giống như là nó làm cho mình ăn ngon miệng hơn. Bà ngoại nói vậy. Tiêu hóa tốt hơn. Yeah. Yo. Cheers. Cheers. Mình chia nhau đi. Ai ăn cái gì mỗi đứa, chứ không mình sẽ lại bỏ một món cuối cùng đó. Em ăn rau ạ. Kia ăn gì? Em không biết nữa. Em ăn tổ, anh Có tôm. ăn nhiều. Anh Dustin ăn sườn. Ok, ăn tôm. Thì em ăn sườn đi. Ok. Ừ. Nhà em là không phải kiểu sẽ để lại một cái gì đâu. Ừ. Nhà em là ăn hết, nếu như mà ăn hết thì mới vui. Bố em thích là kiểu nấu cơm xong là mọi người phải ăn hết đồ ăn là bố em rất là vui. Bố em kiểu cảm thấy là mình nấu ngon lắm ấy. Đúng. Mình chỉ cần ăn hết là mình cảm thấy là cái công của người đem cái món đồ ăn tới nó cũng được Công nhận. đúng không? Ở nhà mẹ chồng em sẽ làm rất nhiều món. Mẹ em sẽ làm ở trên bàn là có 3-4 món ạ. Xong rồi canh, xong rồi rau. Vâng, kiểu mẹ em còn kỹ hơn cả em. Tại vì gia đình lớn thường là họ lúc nào cũng phải làm dư. Sợ mọi người ăn thiếu ấy. Đúng rồi. Anh hiểu. Rồi. Chúng em là những bé khỏe, bé ngoan. Cảm ơn cả nhà. Nhiệm vụ của Dustin ở đây cũng như là những tập tiếp theo cũng là mang một cái thay đổi nho nhỏ để kích hoạt cho một cái bữa ăn mà vốn dĩ là nó bình thường, nay nó có thể thú vị hơn một chút. Và Dustin cũng cảm ơn Coca-Cola cũng đã cho Dustin một cơ hội để đem những cái câu chuyện mới, những trải nghiệm mới để kết nối các thành viên trong gia đình nè, và để thay đổi những thói quen trong bữa ăn của mình hàng ngày. Các bạn cũng đừng quên tham gia Emoji Challenge trên fanpage của Coca-Cola và đón xem bữa ăn kỳ diệu tập tiếp theo cùng với Dustin và những gia đình khác nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt mọi người. Yeah! Cheers! Hãy đón xem chương trình Bữa ăn kỳ diệu của Coca-Cola cùng với Dustin nhé. Cùng thử điều mới, khơi bữa diệu kỳ. Cảm ơn Jackie và Mai Anh vì đã mời anh đến ăn một bữa cơm gia đình. Không biết có hợp khẩu vị. Đường cho ngọt nhỉ. Tại bình thường em nhạt nhẽo nên em phải bổ thêm đường và muối. Em nói vậy là bị cắt đó. Chia nữa phải không?